Xin chào, mình là Thầy Trang. Bây giờ chúng mình đang đi, không phải dãy đây. Bây giờ chúng mình đang đi khám bệnh. Mình bị ốm. Chào mừng mọi người đến với vlog một ngày của mình và 2 con mèo. Mặc dù lúc đầu tiên này thì không có mèo, nhưng mà mình đang rất vội, mình đang đi khám. Bình thường nhá, đặt lịch ở bên Đức rất là khó luôn. Và mình còn là một đứa mà không có house arts, tức là bình thường mỗi một người đều sẽ đăng ký khám bệnh ở một nơi nào đấy cố định trong cái thành phố mà người ta ở. Thế nhưng mà mình không có cái chỗ đấy, tại vì mình không bao giờ bị ốm cả, trộm vía. Thế nhưng mà tự nhiên năm nay, trong cái khoảng thời gian này mình bị ốm tận 2 lần rồi. Thế nên mình lo mình phải đi ra bác sĩ khám xem mình có bị vấn đề gì không. Đau đầu quá. Đấy, thì cẩn thận đi sai đường. Thì sáng nay, ôi đi sai rồi. Trời đất ơi, là nhà bác sĩ ở đâu? Định đặt lịch thì bình thường đặt lịch là người ta sẽ cho là ok, 1 tuần sau đến nhé, hay là ok, tháng sau đến nhé. Bên Đức này là hay như thế lắm. Thế nhưng mà bác sĩ này bảo là ok, đến ngay đi. Xong mình kiểu hả? Ngay là mấy giờ? Là bây giờ? Bây giờ luôn á? Xong bác sĩ bảo đến luôn đi. Thế xong rồi mình kiểu 3 chân 4 cẳng mình chạy đến. Xong sẽ bên này đúng rồi. Thế bây giờ mình sẽ đi khám thật nhanh, bởi vì là tí nữa, bây giờ là 11 giờ và 11 giờ 45 phút thì Stormy và Eggy có lịch khám. Cả nhà đi khám ngày hôm nay. Thế nên là mình sẽ quay lại tất cả những gì diễn ra trong một ngày của mình và Stormy và Eggy cho mọi người xem. Chắc là mình đang nghĩ là mình phải quay 2 ngày, tại vì ngày hôm nay chỉ có đi khám thôi. Thế là hết à? Mình phải quay hôm nay và ngày mai. Yes. Ok, bắt đầu vào video. Và đây là cái phòng khám mà mình tới. Thì mình cũng hơi bất ngờ, tại vì trông nó hơi giống cái nhà hàng kiểu, trông nó hơi kiểu gia đình ấy mọi người. Nhưng mà cái chỗ này cách nhà mình có 300 mét thôi. Thế nên là mình nghĩ đây sẽ là house arts lâu dài của mình, nếu như mình còn ốm nhiều nữa. Geboren sind Sie am 20. Februar 1998. Hello mọi người, mình vừa mới ở chỗ với bác sĩ đi ra. Mình khám xong rồi, nhưng mà khám hơi lâu, thế nên là lịch khám của 2 con mèo phải đẩy lùi sang ngày mai. Vì lúc đầu mình vào phòng khám thì mình thấy kiểu lạ dã man luôn ý. Tại vì phòng khám nó rất là cổ, như kiểu là nó đã ở đó, thì chắc chắn là nó sẽ ở đấy kiểu chắc khoảng 50 năm nay rồi ý. Thế nhưng mà không renovate, cũng không kiểu làm mới lại hay gì cả. Các bác sĩ nhìn thấy mình là sinh viên ấy, xong rồi chưa kịp khám cái gì, bác sĩ bảo là thế cần giấy nghỉ học bao nhiêu ngày. Chắc tại nhiều bọn học sinh sinh viên đến xin cái giấy nghỉ học, nghỉ thi ấy, kiểu như là chứng nhận là bị ốm để được nghỉ học, nghỉ thi, không bị mất điểm các thứ ấy. Đấy, thế bác sĩ hỏi mình là thế cần giấy nghỉ bao nhiêu ngày, xong thì mình bảo là không. Cháu không cần giấy nghỉ, cháu cần được khám. Hello. Hello. Trời ơi, nhà của chúng ta bẩn quá. Hôm nay chúng mình dọn nhà thôi. Cho mình kia. Hôm đấy về nhà xong mình chỉ dọn qua cái chỗ nhà của mình một chút để nằm cho nó thoải mái. Sau là mình vật ra mình ốm rồi, mình không làm được thêm một cái gì nữa. Thế nên là skip to the next part. Sáng ngày hôm sau thì đến lượt Stormy và Eggy đi khám. Buổi sáng thì mình không cho chúng nó ăn, tại vì bác sĩ dặn là không cho ăn để còn nhỡ mà có gây mê hay làm xét nghiệm gì thì đỡ bị ảnh hưởng ấy. Thế nên là dậy một cái là mình cho chúng nó đi luôn. Tất cả đi khám không ạ? Không phải chung với nhau thì ok. Được rồi. Đi thôi, thì không phải chung, đi thôi. Trời ơi, bình thường là mình cho chúng nó vào trong cái giỏ chung với cái giỏ này, vì chỉ đi có 2 phút là đến nhà bác sĩ rồi. Thế nhưng mà hôm nay con Ghi nó ốm hay sao, nó mấy hôm nay rồi là nó không cho Stormy động vào người, không muốn ở cùng nhau, cho nên là phải cho vào trong túi.
Cái lúc mà mình ngồi phòng chờ ấy, kiểu con Stormy nó rất là hóng, kiểu như là có con chó con mèo nó đi qua, Mi nó cũng hóng ở tận đấy. Còn Eggy thì sợ chui kiểu trong túi. Đầu tiên là Eggy được khám trước, tại vì Eggy dễ tính hơn thì nó rất là hiền luôn ý. Bác sĩ có cắm cả cái nhật ký vào trong đít nó nên nó vẫn không phản ứng gì cả. Xong rồi là lấy máu xét nghiệm mấy ống liền, nó vẫn nằm im. Cho nên lúc mà tiêm phòng thì nó có kêu một chút xíu thôi. Fertig. Yay. Tiếp theo là đến cậu bé Stormy. Mọi người nhìn thấy không? Tất cả các bác sĩ phải đi ra ngoài hết, chỉ có mình và Stormy ở trong này thôi, để nó không bị kích động với mọi người. Mà nó vẫn hơi kích động một chút nha. Chỉ có mình mới có thể bế được nó ra khỏi cái lồng của nó và đặt nó vào trong cái lồng của bác sĩ thôi. Lần này thì Stormy chỉ cần tiêm phòng thôi, thế nên là không cần phải gây mê. Và mình chỉ cần bỏ nó vào trong cái lồng này. Bác sĩ tiêm cho nó 2 mũi, xong rồi là mình lại bỏ nó ngược trở lại cái lồng của mình và đi về. Thế là xong. Đừng đi cướp nữa rồi. Khe đi. Hello mọi người, mình đã đi khám về. Nhầm, không phải mình, hai con mèo đi khám về rồi. Đây là Infupass của chúng nó, năm sau đi tiêm lại. Stormy không phải gây mê bởi vì là Stormy năm ngoái đã gây mê và kiểm tra tổng quát rồi. Thế bác sĩ bảo là thôi năm nay chỉ cần tiêm thôi, không cần phải gây mê, không cần phải kiểm tra máu mấy gì nữa. Đấy, thế là chúng mình đi về. Eggy đang dỗi tôi. Cô Eggy đang dỗi tôi. Stormy thì không bị làm sao hết, còn con Eggy thì kiểu lấy một tí máu ở chân xong bác sĩ băng vào cho nó, nhìn buồn cười dã man ấy. Xong rồi nó cũng kiểu drama, nó chui vào trong cái phòng của nó, ở đây gọi là phòng của nó mọi người ạ, để nó trốn, để nó healing. Eggy và những con gấu bông của cô ta. Bàn tay nó đỏ lừ luôn này. Nó bị nóng lên, nó bị sốt lên rồi. Hello mọi người, mình vẫn đang ốm ở nhà và mình ở nhà 1-2 hôm nay rồi. Và những cái ngày mà mình ở nhà nhiều ấy, mà mình còn mệt nữa ấy, thì mình sẽ không làm được gì nhiều. Thì mình chỉ ngồi trên giường như này xong rồi mình edit video các thứ thôi. Và mình còn làm một cái hoạt động nữa, đấy là học prep mọi người ạ. Mình cứ vào mấy cái phòng speaking ảo ấy, xong rồi mình đọc câu hỏi, xong rồi mình trả lời như kiểu là nói chuyện đấy mọi người. Kiểu tự kỷ vậy. Thì bình thường là mình hay nói về cái học IELTS ở trên Prep. Thế nhưng mà nếu mà mọi người không biết thì ở trên Prep còn có cả học TOEIC. Cái phòng TOEIC nó cũng vừa mới có. Im đi, con mèo hồi. Thì mới có cái phòng speaking ảo của TOEIC. Thế nên là mình sẽ dùng thử cho mọi người. Tại vì mình biết là mọi người khi mà đi học đại học hoặc là chuẩn bị đi làm các thứ, hoặc là đang đi làm, thì mọi người nhiều khi sẽ cần phải thi TOEIC. Thế nên là mình sẽ review cho mọi người nhé. Hôm nay mình sẽ làm thử. Thật ra mình chưa thi TOEIC bao giờ, thế nên là mình không biết cái dạng đề nó sẽ như nào cơ. Thì mình có thể lên đây để xem dạng đề TOEIC. Ở đây mình thấy có 11 câu hỏi này. If you would like to attend, please contact Karsh Johnson in our public relations office at 2014-0019. Em mình cảm thấy như kiểu mình là tổng đài mọi người, là kiểu mấy cái loa phát thanh ấy. So cool. Question number 3. Hey, hello, mình đã làm xong rồi. Thì làm xong mình được 150 trên 200, trình độ 6 trên 8. Tại đây là đầu tiên mình làm và mình vừa làm mình vừa kết hợp kiểu quay màn hình, chụp các thứ để làm pop-up cho mọi người nữa. Nên là nhiều khi mình bị làm kiểu nó quá cái thời gian suy nghĩ thì nó sẽ nhắc mình các thứ. Thì sau khi mà làm xong mình sẽ được nhận xét tổng quan trình độ song ngữ, thống kê mức độ hoàn thành theo 3 mốc, đấy là low, medium và high, và sẽ được chấm theo những cái tiêu chí như là đi thi thật. Mình thì mình chưa đi thi TOEIC bao giờ, thế nên đây là lần đầu tiên mình được tiếp cận với cái dạng đề thi TOEIC và mình thấy là nó khá là thú vị và mình sẽ hiểu được cái cách chấm điểm của TOEIC luôn ấy. Thì lúc mà mình đi thi mình nắm chắc được hơn những cái tiêu chí để mà mình lưu ý khi làm bài. Khi mà chúng mình đi thi speaking ấy thì mỗi câu hỏi sẽ được đặt ra để target đến một cái kỹ năng của mình và
nó sẽ có những cái tiêu chí chấm khác nhau. Thế nên là khi mà mình được chấm như thế này, mình sẽ nhìn rõ ra được là cái skill nào của mình yếu, cái chỗ nào mình vẫn còn thiếu. Ở câu hỏi số 2 nhá, thì cái tiêu chí chấm khi đi thi thật là pronunciation này, intonation này, and stress. Thì prep cũng chấm chuẩn từng cái tiêu chí đấy luôn. Ở cái câu 11 nha mọi người, ở đây thì cái tiêu chí chấm nó rất là nhiều. Cái relevance of content rất là hay nữa, như là cái độ liên quan của cái câu trả lời của mình đến cái câu hỏi, tức là mình không được nói linh tinh ấy mọi người. Bình thường AI nó chỉ nghe xem là phát âm này có đúng không, nhưng mà AI này nó còn phát hiện được là mình có nói lạc đề không nữa. Xịn nha. Trong mỗi cái tiêu chí này thì mình còn được chấm rất là kỹ, nó kiểu highlight từng từ, từng chữ mình nói lên để xem là sai ở đâu. Cái kinh nghiệm khi mà mình làm những cái bài này thì mình rút ra được là khi mà mình đi thi ấy, mình nói không cần phải quá nhanh, nhưng mà mình phải nói với một cái nhịp độ nó hợp lý, và mình phải nhấn nhá này, phát âm tròn vành rõ chữ. Như thế thì người ta chấm mình sẽ được điểm cao hơn là cái việc mà mình cứ nói liến thoáng, xong rồi máy nó không thu được, hoặc là người ta không nghe được những cái âm mà mình phát âm ấy, thì nó sẽ rất là phí cho mình. Cuối cùng là cái phần nâng cấp bài làm, thì ở đây nó sẽ cho mình một cái bài hay hơn, nhưng mà quan trọng nhất đấy là nó vẫn giữ nguyên cái ý tưởng của mình, thế nhưng mà nó chỉ cải thiện cho nó hay hơn thôi. Thì đấy là cái rất là hay của prep. Bên cạnh đó thì cũng có một bài mẫu tham khảo với cái band điểm cao hơn mình. Ok, nếu như mà mọi người muốn học thử cái khóa TOEIC này của prep thì mọi người có thể nhập cái code TT25 thạch trang 25 ở đây, mình sẽ để ở đây cho mọi người nhé. Thông tin giảm giá mình sẽ để ở đây. Ok, chúc mọi người học vui. Khi mà nuôi mèo thì sẽ có những cái buổi sáng rất là sớm hoặc là giữa đêm mọi người sẽ phải dậy, bởi vì con mèo nó bị nôn chớ này, hay là nó nghịch đổ vỡ một cái gì đó. Nó cũng y như là có trẻ con trong nhà ấy mọi người. Thế nên mình cảm thấy cái việc nuôi mèo nó là một cái commitment rất là lớn. Hôm nay thì đã là nhiều ngày sau cái lần đi khám lần trước rồi. Bây giờ thì mình đã khỏi bệnh rồi, và mình quyết định tiếp tục quay cái video này. Nhưng mà mình bị ốm một tuần, xong rồi cái nhà của mình nó bừa bộn lung tung hết cả. Mình quay góc nào nó cũng toàn là đồ đạc ấy mọi người. Thế nên là mình cảm thấy mình cần phải get my shit together. Vậy nên nửa sau của cái video này sẽ chuyển thành get our shit together. Mình và hai con mèo sẽ get our shit together trong ngày hôm nay. Và mình sẽ vlog lại, tại vì mình cảm thấy là trên những cái ask của mình rồi các thứ dạo gần đây mọi người cũng hỏi rất là nhiều, mọi người cũng request cái chủ đề này rất là nhiều. Và mình nghĩ là maybe mọi người cũng ở trong cùng một cái mood, tâm trạng như thế này ấy. Và mình muốn vlog lại những cái gì chân thật nhất. Thế nên là let's get our shit together. Thỉnh thoảng thì mình sẽ rơi vào những cái gọi là slump, kiểu như là tự nhiên mình bị không có hứng thú làm một cái gì cả, không có cảm hứng sống ấy mọi người. Thế nên là những lúc mà mình như thế ấy, mình sẽ đi dọn nhà, mình dọn sạch sẽ, thông thoáng nhà cửa, vứt bớt đồ đi cho nó đỡ rối mắt, thì cái đầu óc mình cũng sẽ thông thoáng hơn. Thế xong rồi mình sẽ ăn uống đầy đủ. Nhiều khi ấy, tâm trạng của mình tệ, xong rồi mình cứ nằm một chỗ hay mình cứ ngồi một chỗ mãi. Mình tưởng là mình bị cái gì ghê gớm lắm, nhưng mà thật ra mình chỉ đói thôi. Mình ăn vào mình hạnh phúc liền mọi người thử đi. Thì đó là về phần mình, là môi trường sống sạch sẽ, thoáng mát này, xong rồi là ăn uống đầy đủ. Còn với những con mèo thì chúng nó lúc nào cũng ăn uống đầy đủ rồi, môi trường sống mình cũng dọn rồi, thì chúng nó cần phải được gọi là vui chơi mọi người, hóng gió, hóng mát, xong rồi là nhìn ngắm mọi thứ. Đấy là những cái tiêu khiển của con mèo. Thế nên nếu như mọi người ở nhà chung cư cao tầng, mọi người có thể có những cái kiểu bird feeder, những cái chỗ ngồi để mèo nó ngắm ra ngoài cửa sổ được, nó nhìn được mọi thứ xung quanh, hoặc là cho chúng nó xem tivi. Hoặc là mèo nhà mình thì có thể ra ban công ngắm chim chóc, ngắm hàng xóm đi qua đi lại đó. Cái gì vậy? Tommy, con đừng có chọc con chó hàng xóm. Chọc nó kêu quá trời kìa. Nhìn thấy con nào nó sủa. Tommy. Đúng rồi, đi về nhà thôi, có thể phải gọi khản cổ cơ. Còn cái miếng đậu phụ kia, miếng đậu phụ ngu ngốc, đi về nhà thôi. Come here. Along with the
mình đã dọn nhà xong rồi. Bây giờ cũng là tầm khoảng giữa trưa rồi. Thì những con mèo buổi sáng chúng nó hoạt động xong rồi, tầm khoảng trưa cho đến chiều là chúng nó sẽ nghỉ ngơi, sẽ đi ngủ, sẽ kiểu nằm im. Vì chúng nó quen cái lịch sinh hoạt rồi ấy, là giờ này mình thường sẽ bận, hoặc là mình sẽ đi ra ngoài đi học hay gì đấy. Thế nên là cái khoảng thời gian giữa ngày này chúng nó sẽ không làm gì nhiều đâu, chúng nó chỉ ngủ thôi. Cái khoảng thời gian giữa ngày như này mình cũng rất là dễ rơi vào cái trạng thái gọi là midday slump ấy mọi người. Tôi cảm thấy hơi oải, cảm thấy là ok, buổi sáng mình đã làm việc rồi, bây giờ mình cần phải được nghỉ trưa một chút. Nhưng mà mình không biết mọi người như nào nhá, nhưng mà mình ấy là không được nghỉ trưa. Mình mà nghỉ trưa là mình nghỉ đến chiều luôn. Thế nên là khoảng thời gian này trong ngày mình sẽ kiểu phải push through. Rồi mình sẽ trang điểm một chút để cho nó hứng khởi lên. Foundation. Dạo này thì da của mình khá là ổn, thế nên là mình không trang điểm dày nữa. Mình chỉ đánh nền ở cái vùng trung tâm khuôn mặt này một chút xíu xíu. Kiểu bình thường mình quay video nhá, thì mèo của mình nó cũng có xuất hiện trong video ấy. Thế nhưng mà bây giờ mình kiểu quay video về những con mèo, mình mới nhận ra là cái điều này rất là khó. Tại vì mình không thích kiểu như là bắt mèo của mình làm trò để cho mình quay, mà kiểu có muốn bắt cũng không được ấy. Đấy, thế nên là rất là khó. Và thêm một cái nữa là kiểu từ hôm trước đến hôm nay thì kiểu mình bị ốm, xong rồi nhà cửa lộn xộn. Mình ốm nhưng mà mình vẫn kiểu bận việc này việc kia, nên mình cảm thấy kiểu tâm trạng mình nó kiểu nó hơi đi xuống một chút. Và ở trên ads, ở trên Instagram ấy, mọi người cũng hình như cũng thế hay sao ấy. Xong mọi người hỏi mình là chị ơi, chị làm video get my shit together đi các thứ. Thế là mình kiểu nhưng mà tôi đang quay cái video những con mèo. Nhưng không sao, tôi có thể kết hợp. Hôm nay mình quyết định là mình sẽ làm những gì mình muốn. Đó, thì những con mèo chúng nó cũng đã ổn hơn rồi. Mặc dù là vẫn hơi khè nhau, thế nhưng mà vẫn chung sống được hòa bình. Đây là xong nền rồi này mọi người. Trông có đẹp không? Nền yêu thích của mình, Fit Me, Maybelline Fit Me Matte Poreless 16 giờ Oil Control. Cái này kiểu đánh lên nhá, rất là tự nhiên, mỏng nhẹ, thế nhưng mà làm đều màu da rất là tốt. Ví dụ như cái nốt thâm hay là nốt mụn của mình ấy, là nó có thể che được cái sắc tố màu đỏ hồng đấy đi một cách khá là ok. Đó, cái finish của nó thì mịn lì và kìm dầu đến 16 giờ. Thế nên là cái da mặt mình nó đỡ bị bóng như chảo dầu. Tiếp theo là son, thì tôi sẽ dùng son này 130 Extra Maybelline Vinyl Ink. Để lau cái son dưỡng đi đã. Ok làm. Đó, mọi người có thể đánh một cái lớp base ở dưới, dùng tay tán thoải mái. Xong rồi mọi người đánh một chút ở lên trên nữa, thì nó sẽ kiểu vừa bóng vừa có cái độ lan từ trong lòng môi ra ấy, rất là xinh. Là mình rất là thích son đỏ trong mùa thu. Thế nên là dạo này mình rất hay đánh cái màu này. Má hồng. Đấy, hôm nay mình chuyển qua kiểu make up má đậm, môi đậm. Thì mình thấy trông nó hơi hoạt hình, hơi cổ tích ấy, cho nó rất là hợp với khung cảnh lá vàng, nắng vàng, mùa thu, các thứ. Trông rất là xinh. Thế nên là tôi đánh má với môi đậm nhưng mà không đánh mắt. Mắt để nguyên như vậy thôi. Có đậm quá không nhỉ? Thế là sắp xong rồi đấy. Cuối cùng là sẽ dùng một chút mascara. Cái mascara này cũng rất là lâu trôi, waterproof luôn nha mọi người. Sky High của Maybelline. Nó dựng được cái sợi mi của mình lên luôn, và nó giữ được như này cả ngày nha mọi người. Cái này rất là ok. Tan tan. Trông nó đậm này thôi, nhưng mà kiểu make up này rất là ăn ảnh nha mọi người. Cái ảnh mình mới up là make up kiểu như này đó. Ok, thì đây là đồ ăn của Stormy và Eggy. Đồ ăn chính của tụi nó là pate này. Pate của Felix. Và cái hãng này mình mua tại vì là nó rất là tiện. Nó có ở hầu hết tất cả các siêu thị, rồi cửa hàng tiện lợi các thứ ở bên này đều có hết. Và nó có rất nhiều vị nữa. Và mèo nhà mình cũng rất thích ăn cái đồ của này. Không phải là kiểu quảng cáo gì đâu nhá. Đây thì ví dụ hộp này là hộp thịt những cái con vật ở trên mặt đất. Ví dụ như là bò, gà, thỏ, cừu rồi các thứ. Đấy, nó có rất là nhiều vị ở trong này. Hộp này thì ăn gần hết rồi. Bây giờ còn 2 túi thịt bò. Thì riêng trong mỗi một cái hộp này đã có rất là nhiều vị thịt khác nhau rồi. Thế nên là nó rất là đổi bữa thì mèo sẽ đỡ bị ngán hơn. Tiếp theo đây là hộp này là hộp những con vật sống dưới nước. Ví dụ như là cá ngừ, cá hồi, tôm cua gì đấy. Nói chung là trong này. Đó. Đấy, xong rồi
Tiếp theo trong hộp này thì là mix cả rau vào nữa. Đấy, nói chung là cái hãng này người ta cũng có nhiều vị khác nhau lắm. Thế nên là mình mua như này, một lần mình mua tầm khoảng 2-3 hộp như này, xong rồi mình cứ rút bừa ra ấy để cho chúng nó ăn. Thì chúng nó sẽ được ăn rất là nhiều vị khác nhau và không bị ngán. Dựa vào những cái tìm hiểu của mình thì pate ướt luôn luôn sẽ tốt hơn là cái đồ hạt. Tại vì đồ hạt mình cảm thấy nó như kiểu là mình ăn mì tôm sống qua ngày ấy mọi người, thì vẫn sống thôi, thế nhưng mà nó không tốt cho sức khỏe và mình sẽ rất là khát nước, háo nước, xong rồi bị thận, bị các thứ. Thế nên là đồ ăn chính 100% của mèo nhà mình là pate ướt. Và thỉnh thoảng thì mình sẽ có thể luộc ức gà cho tụi nó ăn này, hoặc là cho con Mi ăn một vài miếng kiểu sashimi thịt gà sống hoặc là thịt bò sống, nhưng mà phải là mua trong ngày xong mở ra trong ngày để ăn luôn, thì mình mới dám cho ăn một vài miếng thôi, để kiểu như là kiểu treat thôi mọi người, chứ không phải là đồ ăn chính của tụi nó. Tại vì mình không đảm bảo được là thịt tươi, fresh, sạch 100%, thế nên mình không dám cho ăn như thế. Nấu pate, đun pate các thứ thì mình cũng không giỏi, và mình đã từng thử làm cho Stormy rồi và nó không ăn. Thế nên là mình cũng thôi, mình cảm thấy như này tiện hơn đối với cái lối sống của gia đình mình và hai con mèo. Có một cái nữa mà mình cũng nghe nói nhưng mình chưa bao giờ thử, đấy là cái đồ ăn dental cho mèo ấy mọi người. Tức là cái đồ ăn để làm sạch răng miệng. Thì mình chưa cho mèo nhà mình ăn bao giờ, nhưng mà mình thỉnh thoảng thì mình cũng có kiểu cái dơ lưỡi cho trẻ em mọi người, thì mình cũng có cho vào miệng của con mèo, thì mình kiểu lau qua lau lại, nhưng mà nó cũng không được kỹ lắm. Và hôm trước Eggy đi khám thì bác sĩ bảo Eggy mồm thúi, và Eggy có thể đặt lịch để lấy cao răng, thì sẽ phải gây mê, xong rồi sẽ lấy cao răng. Em ví dụ mọi người thấy là mèo nhà mình ít ăn đi này, khó chịu này, hay gào hay khè hay như nào đấy, thì mọi người có thể kiểm tra về vấn đề ngoài sức khỏe ra thì có vấn đề răng miệng nữa, cũng rất là dễ là cái vấn đề đó. Tiếp theo là cái đồ cắt móng chải lông. Thì đây, mình để đồ cắt móng chải lông ở trên chị Mai gọi là đồ dọn dẹp. Đây là cái để cắt móng. Mình thấy là mọi người nuôi mèo thì nên mua cái này, tại vì mọi người cắt bằng cái bấm móng tay của mình cũng được, thế nhưng mà nó sẽ không được gọn, là mọi người cứ mua một cái như này, cũng không đắt lắm đâu. Cái chải lông mèo thì mèo Anh lông ngắn thì còn đỡ lông rồi đấy, chứ còn những nhà nào mà kiểu nuôi những con mèo mà cực kỳ nhiều lông dài thì đương nhiên là phải chải hàng ngày, có khi ngày phải chải hai lần ấy. Thì đây là một cái chải lông. Cái này nhá, mọi người chải xong mọi người ấn nó ra thì cái lông nó sẽ tự rơi ra. Tiếp theo là cái chải lông như thế này, để cho những đứa nào mà kiểu bị bỏ cháy gì ấy thì nó cũng sẽ ra được hết. Và mình thấy là cái này trải ra được nhiều lông hơn là cái kia, thế nên là mình hay trải cho con Stormy bằng cái này hơn. Mi thì khó hơn, nhưng mà trứng thì hiền hơn, nên là cắt móng dễ hơn. Chị vừa đi mua cho mọi người nào. Ơ, mẹ vừa bảo con hiền hơn sao? Nhà mà nuôi mèo thì cái con robot hút bụi là một cái khoản đầu tư cực kỳ xứng đáng luôn. Thỉnh thoảng sẽ có những cái ngày mà không phải là mình buồn một cái chuyện gì nó gọi là ghê gớm đâu, chỉ là kiểu mình cảm thấy chán, mình cảm thấy không có cảm hứng, không có động lực làm cái này cái kia ấy, thì mình sẽ gọi đấy là những cái ngày màu xám. Những ngày như thế thì mình sẽ cố gắng là không ở nhà, mình sẽ lên đồ trang điểm cho tâm trạng nó tốt lên, hứng khởi lên. Xong rồi mình sẽ mặc một cái bộ quần áo nào đấy mà nó vừa khiến cho mình tự tin nhưng mà nó vừa khiến cho mình rất thoải mái. Sau mình sẽ nghe một cái playlist nhạc mới, đeo tai nghe bước ra đường và làm những cái việc mà bình thường mình không làm. Ví dụ như là mình đổi chỗ, mình học, mình làm việc đi. Bình thường mình ngồi học ở nhà hay là ngồi học ở thư viện chẳng hạn, thì bây giờ mình ngồi học ở quán cà phê nào đấy mới. Hay là mình đổi cái routine hàng ngày của mình đi một chút. Hoặc là buổi tối mình đi xem phim một mình chẳng hạn. Đó, những cái việc như thế nó sẽ khiến cho mình cảm thấy hứng thú với cuộc sống trở lại.
Có một cái nữa mình nhận thấy đấy chính là giữa cái việc lười và cái việc burnout, nó là một cái sợi chỉ rất mỏng manh. Hai cái này nó đều có biểu hiện rất giống nhau, đấy là không muốn làm gì cả. Thế nhưng mà cách chữa trị nó lại rất là khác nhau. Ví dụ burnout thì mình phải nghỉ ngơi, còn cái việc lười thì mình phải push bản thân vượt qua cái cơn lười đó. Chính vì thế nên mình thấy cái việc mà có kỷ luật với bản thân, có một cái routine lành mạnh, đều đặn hàng ngày để mình dính vào với nó sẽ là cái kim chỉ nam để cho cái cuộc sống của mình nó không bị chật khỏi đường ray và mình ít bị rơi vào những cái trạng thái kiểu slump ấy mọi người, trạng thái lười biếng, procrastinate. Mọi người, mình đang ngồi uống Pumpkin Spice Latte và mình sẽ làm cái hôn nhỏ có 2 món đồ mình vừa mới mua xong. Con mèo thần tài. Xinh không? Mình mua con mèo thần tài này để cho tiền tài vào nhà như nước. Tiếp theo là sẽ tắm do Cozy Winter. Winter đây rất là thơm đấy. Mùi của mùa đông. Quay chụp xong các thứ thì mình đi về nhà thôi. Và mặc dù hôm nay có thể là một ngày trời rất ảm đạm, thế nhưng mà nếu mà nhìn kỹ thì vẫn đẹp mà, đúng không mọi người? Mình gọi đây là kiểu mellow days, kiểu rất là những cái ngày mà nó rất là tĩnh, thế nhưng mà nó mang lại cho mình một cảm giác khá là dễ chịu, thoải mái. Cái giờ mà mình về tới nhà ấy cũng là giờ mà những con mèo tỉnh dậy và chúng nó bắt đầu rất là năng động, hoạt bát ấy mọi người. Thì mình sẽ chơi với tụi nó rồi cho ăn các thứ để cho chúng nó kiểu mệt đi. À đây, chúng nó đang đứng xếp hàng để ăn này. Stormy luôn luôn nhường Eggy ăn trước, rất là đáng yêu. Xong rồi Stormy ấy thì nó không chơi như kiểu mèo bình thường đâu mọi người, nó chơi như là trẻ con ấy mọi người. Mình phải chơi trốn tìm, đuổi bắt với nó một lúc để cho nó mệt đi, để đến đêm nó còn cho mình ngủ. Và video tuần này đến đây là hết rồi. Cảm ơn mọi người rất nhiều vì đã xem đến tận đây. Và hy vọng là mọi người đã thấy vui, thấy thư giãn khi xem chiếc video này. Chúc mọi người có một mùa thu thật đẹp nhé. Tận hưởng nốt đi, sắp hết thu rồi. Ok, tạm biệt, bye bye, I love you. Last night I got so drunk I didn't even know my name, but the beer is cold and the music's always playing, and the jukebox is the best there